Hôm nay mời mọi người cùng Khoai đến một khu chợ đặc biệt nằm giữa khu Kibera, khu ổ chuột lớn nhất Kenya. Đây là ngôi chợ mà mình có thể tìm thấy rất nhiều loại thực phẩm lạ và tươi ngon. Nhưng điều đặc biệt nhất của ngôi chợ này chính là nó nằm giữa các con hẻm nhỏ, giống như một mê cung rộng lớn, và mình cần phải có người địa phương đi chung thì mới có thể đi hết cái khu chợ này. Sau khi mà ghé hết gian hàng này tới gian hàng nọ thì Khoai mua được rất nhiều loại đặc sản khác nhau với giá cực kỳ sốc luôn. Và với một cái bàn nhiều loại rau củ vậy thì chắc chắn là Khoai sẽ phải nấu ăn rồi. Mình sẽ cùng nhau nấu ăn với người dân bản địa những món ăn đặc trưng và đặc sản của Kenya. Mời bà con cô bác mình đi du lịch với Khoai lang thang nha. Và nhớ coi tới cuối clip ủng hộ Khoai nha. Kibera, Kenya. 2 giờ buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai lang thang. Hôm nay Khoai thức dậy rất sớm và bây giờ mới có khoảng hơn 8 giờ sáng thôi. Mọi người sẽ nhìn thấy mặt trời còn chưa mọc luôn. Và chúng ta đang cùng nhau đi thẳng tới một cái khu ổ chuột Kibera, một khu ổ chuột rất nổi tiếng. Trong khu ổ chuột này rất là phức tạp và người ta còn nói là có những cái băng đảng sống trong đó. Vì tình hình chính trị xã hội ở Kenya cũng phức tạp á, cho nên là Khoai quyết định là Khoai sẽ hẹn một người dân địa phương sống và lớn lên trong cái khu Kibera đó, và anh đó anh sẽ dẫn Khoai với lại Su cùng nhau đi vô trong khu ổ chuột. Mấy anh em đã tới được điểm hẹn và Khoai sẽ đứng đây một chút nữa để mà chờ anh đó ra tới. Anh nói là anh sẽ ra tới trễ một chút, chờ xíu mọi người ơi. I'm very sorry for coming late. There was a lot of traffic while coming. Yeah. It's okay. Đây chính là hai anh sẽ đi với chúng ta. Mấy anh này á, là chuyên dẫn khách đi du lịch những cái tour du lịch mạo hiểm tới khu ổ chuột Kibera, nơi mấy ảnh sinh ra và lớn lên. Thì mấy ảnh là một cái nhóm 4-5 người thôi, tự lập tự phát, rồi cũng không phải là công ty gì hết, mà kiểu dẫn tour khách lẻ lẻ rồi kiếm sống qua ngày. Sau một ngày Khoai nhắn mấy ảnh là: mấy anh ơi, bây giờ em muốn ăn một cái bữa ăn truyền thống gia đình của người dân Kenya được không? Mấy anh nấu cho em ăn được không? Thì mấy ảnh: ồ, được, nhận luôn, đồng ý luôn. Vậy nên chúng ta mới có bữa đi mua nguyên liệu ngày hôm nay. Nguyên liệu đầu tiên mà rất phổ biến trong ẩm thực của người dân Kenya chính là dầu ăn. Ở đây bà con ăn dầu nhiều lắm, nên người ta bán mấy cái can dầu 20 lít, 5 lít, 4 lít. Chứ mấy cái chai dầu nhỏ nhỏ cỡ 500ml ở bên đây là ế lắm. Và một nguyên liệu chính trong bữa ăn hàng ngày nữa chính là bột. Ở bên đây người ta sẽ không ăn gạo nhiều bằng bột đâu. Bột để ăn thì sẽ có nhiều loại bột khác nhau. Cái quầy bột mọi người sẽ nhìn nè, quá trời loại bột. Xong rồi anh giới thiệu là trời, đây bột này em thấy không, bột này làm bánh chapati, là bột mì đa dụng. Hoặc là đây là bột cũng phổ biến thứ hai. Cái này chính là bột bắp. Bột bắp để làm món ugali. Để làm món ugali ngon thì bột bắp phải là bột bắp xay hơi nhuyễn nhuyễn thôi, chứ không phải là tinh bột bắp. Tinh bột bắp thì không có làm được ugali đâu. Mua bột xong rồi chúng ta sẽ qua cái quầy nước uống. Nước uống trong bữa ăn của người dân Kenya được yêu thích á, là mấy cái nước ép đóng chai vậy nè. Mọi người sẽ thấy người ta uống nhiều lắm, nhiều tới nỗi mà chai nào chai nấy cũng bự bự. Hiếm khi mà thấy mấy cái chai nhỏ mà nằm vừa tầm giới lắm. Mấy chai nhỏ nhỏ là người ta hay để trên cao. Tại vì người dân ở đây mỗi lần mua là mua toàn là lít thôi, chai 2, 3, 4, 5 lít. Và có một cái loại nước nữa, nếu như mà nấu ăn cho khách á, thì phải mua, chính là nước tinh khiết đóng chai. Chúc mừng Su đã quay video trúng thưởng một chai nước suối bự chà bá lửa. Tại vì sao khi mà nấu ăn phải mua nước đóng chai? Tại vì hệ thống cấp nước ở khu Kibera không đảm bảo. Mấy cái nước máy, nước sinh hoạt á, nó không có sạch 100% đâu mọi người. Nên là khi nấu ăn á, là dùng cái nước đó sẽ có nguy cơ ai mà ăn không quen á, sẽ dễ đau bụng. Cho nên mấy anh nói là hôm nay có Khoai nữa nên phải mua mấy cái nước đóng chai này để mà nấu ăn. Mấy anh mua thêm cái chai 10 lít hay 20 lít bên này. Giá nước đóng chai bên đây mắc cỡ gấp đôi bên Việt Nam mình. Một cái chai 10 lít thì giá khoảng 60.000, còn mà chai 20 lít giá cỡ 100.000 tiền Việt Nam. Còn quầy rau củ quả trái cây bên đây thì cũng khá đơn giản. Rau thì chỉ có một vài loại rau lá, còn trái cây thì giá cũng tương đương với bên Việt Nam mình. Như dưa hấu này là cỡ tầm 15-16 ngàn ký nè. Còn mấy cái loại trái cây đóng hộp trên này thì mắc hơn chút. Có một cái trái mà vàng vàng tròn tròn, ở Việt Nam mình bán hơi mắc mà bên đây bán rẻ nè. Nguyên cái hộp trái thù lù này có 25.000 tiền Việt Nam thôi. Lâu lắm rồi không có ăn mà đã thấy nhìn hấp dẫn quá mọi người. Hộp dâu tây bên cạnh thì cũng cỡ 30.000 tiền Việt Nam. Còn táo đóng hộp sẵn thì cỡ 50-60-70 ngàn tiền Việt Nam một hộp. Nhưng mà ở phía bên góc phải mọi người nhìn thấy có một cái trái màu đỏ đỏ, chính là thanh long. Thanh long bên này 200 ngàn lận. Nó vừa mắc mà nó vừa héo nữa. Có riêng cái quầy thịt bò là Khoai thấy rẻ lắm nha. Tại vì cỡ tầm 150 ký là mình mua được thịt bò rồi.
Nghía qua thì mấy ảnh lấy thêm mấy cái thức mới, rồi sau đó cả nhóm cùng nhau tính tiền và rời khỏi siêu thị. Bây giờ thì chúng ta đã có một chiếc taxi và mấy ảnh nói là sẽ đón taxi cho Khoai đi. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau đi taxi về. This your girlfriend? That's my girlfriend. Anh để cái hình con người mẫu nào đó trên xe nên mấy này chọc. Khu ổ chuột Kibera cách siêu thị này đâu đó cỡ 5-10 phút đi xe thôi. Mà ngày hôm nay thì Khoai chưa có vô trong trung tâm của khu Kibera. Khoai vẫn còn đang ở ngoài rìa và tới cái văn phòng của mấy anh này thôi. Mình tới mình làm quen trước mọi người, rồi coi tình hình sao, rồi ngày mai mình sẽ đi vô trong khu trung tâm Kibera sau. Càng đi vào sâu thì mọi người sẽ nhìn thấy dọc hai bên đường sẽ càng có những cái hàng quán kiểu tạm bợ và người dân đi bộ trên đường nhiều lắm. Và đây chính là cái con đường chính dẫn vô khu Kibera này. Có đầy đủ các dịch vụ ở con đường này, mọi người cần cái gì thì sẽ đi ra ngoài này để mà mua. Trước mặt chúng ta chính là một cái quầy tiếp nước. Tiếp nước ở đây chính là cái nơi mà bà con cô bác hay lấy nước sinh hoạt á. Người ta có thể đem những cái can nước tới đây để mà lấy nước, đem về nhà sinh hoạt, ăn uống, tắm rửa bằng cái cây nước đó. Và tất nhiên nước này phải trả tiền, 2.000 tiền Việt Nam cho một can thôi. Giờ thì chúng ta đã tới được cái văn phòng cũng như là cái nơi sinh hoạt chung của nhóm mấy anh này. Yeah. Bà con cô bác mình thấy cái tòa nhà cũng lớn đúng không? Nhưng không, tại vì mấy ảnh chỉ là thuê một cái căn phòng nhỏ ở trên tầng cao nhất thôi. Giờ mình sẽ cùng nhau rinh nước, rinh đồ ăn để lên trên cái tầng cao nhất. Và cuối cái tầng cao nhất chính là văn phòng của mấy ảnh. Đây là Snyder, một cái bạn nữ rất dễ thương. Uncle. Okay, welcome. This way, this way. Yeah. Yeah. Đây cái bếp luôn. This is your kitchen? Yeah, this is my kitchen. You can have a seat. Yeah. Thank you. Vừa bước vô cái căn bếp này là Khoai nhìn một vòng qua, Khoai thấy ủa sao không thấy cái bếp, không thấy bồn rửa đâu hết ta. Chỉ có một cái bàn lớn ở chính giữa và một cái bàn nhỏ bên đây. Ở đây thì có mấy cái bình ga kim luôn cả bếp ga. Bạn Snyder sẽ đổ nước để mà nấu đồ ăn sáng. Mình ăn sáng xong rồi mình sẽ mới đi vô trong chợ địa phương sau. Chúng ta sẽ phi vàng hành tím mọi người. Khoai đoán là một hồi bạn đó sẽ bỏ cái bắp với lại cái đậu vô trong đây chiên chung luôn. Xong rồi một hồi mình sẽ ăn chung với... cái này là cái đồ kẹp để mà mình giữ cái nồi mọi người. Rồi mình có thể xào được dễ dàng. Cái dụng cụ rất đặc biệt. Bắt đầu vàng vàng rồi mọi người. Rồi bây giờ bạn sẽ bỏ cái đậu này vô. Đậu và bắp bỏ vô và chúng ta sẽ xào lên tiếp. Thơm quá. Hành tím rất thơm. Xào cái món này mọi người biết Khoai nhớ tới món gì không? Bắp xào ở Việt Nam mình. Nè, bắp với lại đậu. Quá trời luôn. Và thơm phức à. Mình bỏ vô đây một xíu muối nữa mọi người. Rồi quậy lên. Khi mà mọi người nhìn thấy á, cái đậu này nó nát ra, nó nhuyễn như vậy luôn, nghĩa là cái món này đã được. Chuyến này là Khoai biết nấu đồ ăn của Kenya luôn rồi mọi người. Về Việt Nam là Khoai nấu cho cả nhà Khoai ăn luôn. Rồi, để chuẩn bị tiếp cho bữa ăn sáng của chúng ta, mình sẽ có mấy cái trái bơ này mình cắt ra rồi mình nạo lấy cái phần cơm bơ ở trong. Bơ là một cái loại đặc sản ở Kenya, khoảng 4-5 ngàn tiền Việt Nam trái thôi. Sáng sớm ăn bơ chắc là sẽ đủ chất mọi người. Bơ vừa chín tới. Khác với bên Việt Nam mình á, sẽ ăn bơ với lại sữa đặc hoặc là đường. Thì bên đây người ta sẽ rắc muối lên trên bơ. Tương tự với cách ăn bơ của mấy nước ở phương Tây. Mình sẽ cố gắng bắt chước làm giống ảnh nhất có thể. Ok. And how to eat with the bread and the avocado? Bây giờ mình sẽ lấy 2 miếng bánh mì. Đó. Mình thích ăn bơ. Mình chét vô. Xong rồi miếng đậu. Thơm quá trời thơm luôn á. Trời, công nhận là mình xào thơm quá. Mình sẽ ướp cái phần còn lại lên. It's so nice.
Bơ béo, bắp sực sực mềm mềm, kết hợp với là mùi thơm của hành phi. Khoa nghĩ là Khoa sẽ bỏ thêm bơ này nữa. Bơ ngon quá. This is a popular breakfast in Kenya. We also have local food like cassava, Cassava, yeah. cassava, Irish potatoes. Ah, So depending on where you're coming from. yeah. Khoa phải công nhận là cái hành tím phi chung với bắp với đậu mà ăn chung với bơ như vậy nó làm cái mùi thơm của bơ đặc biệt của mọi người. Một bữa sáng dễ làm, đầy đủ dinh dưỡng đến từ Kenya. Ồ, nó ra cái màu kìa. Nó thơm anh. Thơm quá ha. Trà đen. Trà sữa của chúng ta đã hoàn thành. Lạc nhất là người ta không có bỏ đường trong đây, nhưng mà béo béo của sữa cộng với lại cái thơm của trà uống cũng hay lắm. Với lại nó đang còn nóng á, ấm bụng, trời ngoài trời đang lạnh quá, hôm nay không có miếng nắng nào. No nê rồi mọi người, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi chợ mua nguyên liệu cho bữa trưa nay. Đa số những cái cửa hàng ở trong cái khu này đều nhỏ nhỏ xinh xinh. Yes. Hello. Hello. Mambo. Oh, xin chào. Xin chào. Xin chào. Bye bye. Những cửa hàng ở trong khu này đa phần là kiểu nhỏ nhỏ mọi người. Và là cái sàn cũng là sàn đất, người ta không có trang trí hay làm bản hiệu gì hết. Mambo. Mọi người đang trên đường đi tới chợ, mà sao càng đi Khoa thấy càng vắng vậy ta? Anh này anh đang bán bắp luộc. Bắp nướng. Chúng ta đang đi qua một con hẻm nhỏ. Ni hao, ni hao. No, not Chinese. Not Chinese. I'm Vietnamese. Oh wow, Vietnam, you people there, you Mambo. also not in peace. Thank you so much. Okay. Mambo. Bye bye. So how do you say hello in Xin chào. Xin chào? Yeah, xin chào. So as a Vietnamese, Yeah. are you able to hear like when somebody is speaking Chinese? Are you able to like guess what they are saying, or it is completely different? Completely different. And Japan also completely different. Yeah, different too. Wow, mọi người sẽ thấy con hẻm rất nhỏ, nhưng mà đây là cái đường đi của bà con. Và phía dưới này, nó cũng không giống đường đi nữa mọi người. Nó là lởm chởm đá. Và Khoai tưởng tượng nếu mà mùa mưa xuống thì những cái nước cống này nó sẽ ngập khắp đường đi, không biết làm sao mà người ta có thể đi được. Có một cái tiệm tạp hóa bán mấy cái món snack ở đây. Đây cũng là một cái cống xả thải luôn, và người ta sinh hoạt rồi rửa này nọ, nó sẽ thả xuống đây và nó sẽ chảy xuống theo cái đường cống này. Wow. Dù là con hẻm nhỏ thôi nhưng mà mọi người sẽ nhìn thấy phía trước mặt chúng ta rất là đông người đang buôn bán. Chúng ta có một cái quầy bán đồ dớ. This is a market. It's called toy market. Yeah, toy market. Open air market and Here you find almost Trong đây có một cái tiệm làm tóc nhỏ và một cái chỗ bán ly, chén, dĩa, muỗng. leo sijui ni vitu ni leo labda hii kitu kama hii ni pesa ngapi? Bán đầy đủ đồ bếp nút luôn. Na kama inakaa kama gold na si gold. Mấy cái muỗng, mấy con dao vàng này nhìn sang lắm nha mọi người. Bên phải của Khoai cũng là một cái chỗ bán chén dĩa luôn, nhưng mà ở đây là đồ mới, còn ở đây là đồ cũ. Nồi niêu son chảo trên đây cũng là đồ cũ luôn mọi người.
Phía bên đây là một cái tiệm hớt tóc. Và chúng ta có thể nhìn thấy được giá cả ở bên này. Một lần hớt tóc khoảng 16.000 cho tới 18.000 tiền Việt Nam. Và rất là nhiều dịch vụ ở đây nha. Từ những cái dịch vụ mà làm đẹp, uốn tóc, các kiểu. Mọi người thấy cái hẻm nhỏ lắm, nhưng mà hai bên đặt nghẹt hàng quán bán quần bán áo. Đây là cái khu chợ của khu ổ chuột này. Chủ yếu quần áo đây là quần áo cũ mọi người ơi, đồ sida. Và người ta để ở dưới đất như vậy để bán luôn. Và từng con hẻm trong đây, wow, nguyên con hẻm trong đó người ta cũng bán quần áo luôn. Nhiều ghê á. Quần đùi có 6.000 nha. Đâu? Wow, it's so cheap. Quần đùi này chỉ có 6.000 một cái thôi mọi người, 30 shilling. Mấy cái quần jean ở trong đó cũng chỉ có 30 shilling thôi. Rẻ lắm luôn á. Ở phía bên đây thì đồ bộ mắc hơn một chút, 50 shilling là khoảng 10.000 tiền Việt Nam một cái. Trời ơi, cái gì mà có 20 vậy là có 4.000 tiền Việt Nam mà Su. 4.000 tiền Việt Nam một cái đồ ở dưới cái sọt này. Gì trời? Sao đồ rẻ quá vậy? Rẻ một cách không tưởng luôn. Nhưng mà vẫn có những cái đồ giá cao, ví dụ 500 nè. 500 là 100.000 cho mấy cái váy này. Gọi là chợ nhưng mà Khoai thấy giống như là một cái khu tự phát á. Đường thì đường đất và hai bên là những cái sạp. Nhưng mà nó giống như một cái khu mê cung mọi người. Các cái ngõ giao nhau đều bán đặt nghẹt quần áo mà Khoai thấy không có nhiều khách đi mua nha. Không biết làm sao người ta có thể bán được á. Tại ai cũng bán giống nhau, toàn quần áo mà không có nhiều khách đi mua. Ở phía trước còn nhiều sạp hơn nữa. Trời, toàn là quần áo thôi. Giá cả thì nó sẽ dao động từ 3-4 đồng một cái quần cho tới 50.000, 100.000 cũng có luôn. Và người ta treo những cái bảng giá phía trước những cái quầy như vậy. Ai muốn mua thì có thể rất là dễ dàng vô để mua. Ở đây có 4.000 đồng bộ nè, một cái nè. Quần jean thì là khoảng 60. Phía bên đây là mọi người có thể nhìn thấy một cái chợ người ta bán rau củ. Và giá cả cũng đã được treo và niêm yết rõ ràng. Đầy đủ các loại. Ui, có bắp đó nè. Boss, I'm good. You're fine. I'm sending you an ice cream. It's 100. Yeah, thank you. Ở đây có một quầy bán ngũ cốc. Ảnh vô anh mua, chắc là mua đậu để mà hồi trưa mình nấu ăn quá. Dưới này người ta có bán mấy trái bơ nữa mọi người. Bơ có 2.000 đồng trái à, còn đây 1.000 đồng trái nhỏ. Đây có mấy viên đá này, người ta cũng bán nè. Người ta bán luôn. 1.000 đồng một cục, 3 đến 5 shilling một cục. Đố mọi người ta dùng đá này để làm gì? Anh sẽ mua bắp này. 100 shilling. It's a stone and Especially pregnant women. là đá này nó sẽ cung cấp khoáng chất, và khi người ta có thai hoặc thiếu chất á, người ta sẽ lấy cái đá đó và ăn để cung cấp thêm khoáng chất cho cơ thể. Giờ thì mình sẽ đi sâu vô trong đây, một cái khu bán rau củ quả. Cà chua ở đây rẻ vậy, có 2.000 đồng, chắc là 12.000 đồng một trái không? Nói chung là Khoai thấy ở đây được cái là giá cả niêm yết rất là rõ ràng. Cứ treo sẵn rồi đó, ai mua được thì mua, không mua được thì thôi. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi vô trong chợ và kiếm một vài loại rau củ để mà mua nữa cho buổi trưa ngày hôm nay. Ở đây có một cái quầy cá chiên này nhìn cũng hấp dẫn quá mọi người. Trong chợ thì Khoai thấy chủ yếu là bán chuối nè, cà chua nè, hành tím nè, bắp nè, một số cái loại rau củ cơ bản thôi. Cũng không quá đa dạng về rau củ quả. Quầy nào quầy nấy cũng giống nhau và lặp đi lặp lại. Ngôi chợ này giống như một cái mê cung á mọi người. Những cái con đường nó đan nhau và hầu như đường nào cũng có bán đồ ăn thức uống, nhưng mà Khoai thấy ít khách lắm. Chắc có thể là do Khoai đi chợ trễ cho nên là không có nhiều khách ở đây. 12.000 cho một cái bắp cải này mọi người. Cũng bự lắm nha. Cái tay Khoai này. Ở đây thì người ta sẽ không có ăn nhiều loại rau đâu, chủ yếu sẽ là rau cải nè, rồi mấy cái đọt ớt nữa. Mấy cái đọt ớt này cũng giống miền Tây Khoai, ăn luộc nấu canh lên cũng ngon lắm.
xong rồi rau dền. Hết rồi đó. Những cái loại rau này là những loại rau phổ biến bên đây. Bayu, Uganda. Sorry. Uganda. Say, thank you. Thank you. Thank you. Asante. Yes, yes. Asante. Yeah. So this kale. Kale. Đây là một cái loại rau cải. Yeah, this garbage. Yes. Rau cải này xào với lại hành tím sẽ ra một cái món ăn truyền thống ở trên mâm cơm của người dân Kenya. Công nhận là Khoai đi chung với anh này cảm thấy an toàn hẳn, kiểu mình vô trong chợ mình thấy hay là do hôm qua Khoai đi cái chợ nó đông quá ta. Mình trong chợ này thấy mọi người hiền hòa hơn, mọi người cũng bình thường, không có kiểu mà chọc Khoai hay là hay đi theo để mà dạ. Thank you. So sorry. Nói chung là thấy đi với anh này cảm thấy an toàn hơn. Cũng là một quyết định đúng đắn khi mà mình vô trong một cái khu như vậy mà mình đi chung với một người bản địa. Chỉ có điều là tự nhiên đi theo một cái người mà người ta dẫn mình đi thì Khoai không thích lắm. Cái tính cách của Khoai là Khoai cảm giác là thích tự khám phá hơn. Còn đi theo anh này là kiểu giống như đi theo mẹ đi chợ hồi lúc nhỏ mọi người. Kiểu mà chỉ đi theo thôi. Rồi mẹ mua gì mẹ mua nói chuyện, còn mình đứng xung quanh mình nhìn tới nhìn lui, xong rồi chừng nào mẹ đi cái lại mình lại đi theo tiếp. Giống không? Nếu theo mẹ đi chợ thì 250 khoảng 50.000 tiền Việt Nam cho một cái xô khoai tây này mọi người. Chanh ở đây cái da nó sần nhìn giống trái trúc của bên mình, chỉ có điều là nó bự và nó cũng nhiều nước hơn trái trúc, nhưng mà chắc là cái vỏ chanh này thơm lắm. 30 cho 2 cái trái chanh này. 2.000 tiền Việt Nam, 4.000 tiền Việt Nam, người ta bán theo đống luôn mọi người. All these carrots. Yeah, 30. Wow, rẻ vậy. Yeah. Mua cái này không? Nó nhọn nhìn như trái lựu đạn nữa ha. Trời ơi, gai đi cứng ngắc này nha. Mọi người có thể nhìn thấy ở đây chúng ta có một cái sạp bán rất nhiều chuối. Wow, thơm mùi chuối chín quá chừng. Sao người ta có thể bán kịp nhiêu đây chuối ta? Tại nó chín hết trơn rồi mọi người. Nhiều lắm. Ồ, ảnh cũng đang mua chuối bên này luôn. Ở đây người ta bán chuối theo mớ nè. 20 shilling mấy trái lớn này, 10 shilling cho mấy trái nhỏ này. 4 trái chuối là chỉ có 2.000 tiền Việt Nam thôi. Giờ thì chúng ta sẽ về lại nhà. Nhưng mà anh nói là chắc là sẽ bắt một cái chiếc xe máy. Ôi, dễ thương vậy? No. Chắc là sẽ bắt một chiếc xe máy và chúng ta sẽ đi thẳng về nhà để kịp giờ ăn trưa mọi người. Dạ. Anh với em đi chung hả? Em được trước đi. Dạ. Ok. Tấn công thôi. Trời ơi. Cái này là, xin lỗi mọi người, cái này là thuận theo, gọi là sao ta, liệu cơm gắp mắm hả? Sự sắp đặt của Sự sắp đặt của anh chủ nhà. Mình không có cố ý mà đi xe mà tống 2 tống 3 gì đâu nha mọi người. Mọi người thông cảm cho Khoai. tống 2 tống 3 mà anh nhìn cái Chiếc xe cái yên dài hòn à, mà chỗ gác chân nó cũng bằng nữa. dài ra để nhiều người. Rồi bụi quá ha. Và chỗ này là cái trạm xe buýt. Mấy chiếc xe buýt ở đây người ta dán rất là nhiều màu sắc và người ta vẽ những cái graffiti hoa văn lên. Rồi tới nơi. Wow. A lot of ingredient for the lunch. Wow. Một cái giỏ nhỏ mà mọi người xếp ra đầy bàn luôn. Giống như nguyên cái chợ đem về nhà vậy. Bình thường mình hay vo gạo nhưng mà ở đây người ta vo bắp mọi người. Sau khi vo sạch sẽ đổ vô trong cái nồi kia và nấu lên giống như là nấu cơm vậy đó. Lúc mà bà con cô bác bên này sơ chế nguyên liệu, Khoai rất để ý cái cây dao bào đỏ đỏ này.
nó dùng để bào vỏ của khoai tây nè. Xong rồi nó đa năng tới mức mà hầu như nguyên liệu nào của bà con ở trong bếp cũng xài tới cái dao bào này. Cà rốt bào nhỏ cũng xài cái dao bào này. Sở dĩ phải bào cà rốt nhuyễn ra như vậy, tại vì cà rốt chính là một thành phần không thể thiếu trong một món ăn cung cấp tinh bột ngày hôm nay. Và đây lại là một món xài tới cái cây dao bào đỏ đỏ hồng hồng này nữa. Bắp cải người ta cũng bào nhuyễn ra luôn. Hầu như nguyên liệu nào ngày hôm nay cũng bào nhuyễn hết trơn hết trọi. Với cái cây dao bào này không những vậy còn có thể bào nhuyễn được cả tỏi và gừng. Càng nhuyễn càng tốt. Giờ thì Khoai đã hiểu lý do vì sao trong chợ mà bà con cô bác bán cái cây bào đa năng này nhiều như vậy. Và Khoai đang thử cắt cái bắp cải này bằng cách truyền thống của Việt Nam mình là xài dao cắt. Tất cả mọi nguyên liệu ở đây đều cắt sợi hoặc là sao con dao này mỏng gì cắt sợi hoặc là bào nhuyễn hết mọi người. Sao con dao lục quá. Làm phải nhớ tới cắt bắp cải để ăn mì tôm quá. Hồi xưa sinh viên hay cắt bắp cải nhuyễn nhuyễn về bỏ vô mì tôm ăn ngon lắm. Rồi, nguyên liệu tiếp theo rất quen thuộc với người Việt Nam mình, đó chính là đọt bí. Thường đọt bí bên mình hay nấu canh hoặc là luộc lên ăn, nhưng mà bên này sẽ nấu theo một cách rất khác luôn. Bình thường ở Việt Nam mình thì sẽ ăn đọt bí. Ở đây người ta mấy cái lá bự như vậy người ta vẫn lấy ăn luôn. Mà Khoai không thấy cái đọt nha, chắc người ta sẽ chừa đọt lại để cho nó mọc lên hay sao á. Chứ một cái bó như vậy chỉ gồm toàn bộ là lá bí thôi. Yeah. Busy, yes, because in Vietnam we have the ingredient like this. Yes. Yeah. Like you also have. Yes, sir. Yeah, we cook too. Cắt nhỏ cái lá này ra nhuyễn nhuyễn xong rồi mình sẽ luộc cho nó mềm để mà làm. Yes, I can do it. Okay. Just let me cut it. And Yeah. you cut it slow. Like this. Yeah. Actually, you know how to cut. Chỉ cần luộc với nước, không bỏ thêm muối hay bất cứ gì nữa mọi người. Và để vô cái bếp ga thứ hai này và bật lửa lên. Ở đây mọi người rửa rau củ á, sẽ đổ nước vô cái thau rồi rửa tới rửa lui thôi mọi người. Chứ không có cái bồn rửa giống như mình. Thành ra là nó cũng hơi bất tiện một chút. How much for one? This one 20 shillings. For him, he buys it from the selling point at 10 shillings. But now for the transportation to here, he adds more 10 shillings. Yes. So it comes with The water is off. No water in the roof. all is off. But there's somebody who brings water to it. I think Cái gian bếp của bà con ở đây cũng rất đơn giản mọi người. Không có cái vòi rửa hay bồn rửa gì đâu. Vì ở đây không có hệ thống nước và nước được lấy từ một cái cây nước chung ở phía dưới mà mọi người thấy đầu tiên á. Và người ta sẽ lấy từng cái bình nước như vậy lên đây để lấy nước đó rửa rau củ và đổ vô những cái thau nhỏ và rửa trong thau. Nước dơ đem đi đổ đi rồi lấy nước mới thay vô rồi rửa tiếp. Thành ra cũng rất là bất tiện. Đây là cách rửa rau phổ biến ở bên đây mà Khoai nhìn thấy. Thường người ta chỉ rửa rau sơ qua một lần, sau đó là nhúng lại một lần nước nữa là xong. Dù không có bồn rửa giống như Việt Nam mình, nhưng mà cái gian bếp này ở khu Kibera cũng được coi là ở trung lưu khá giả rồi mọi người. Trong tập sau, Khoai sẽ đi đến một cái căn nhà người dân ở trong khu Kibera sâu hơn để mọi người có thể có một cái nhìn khách quan hơn. Còn hôm nay á, là mình đang ở ngoài rìa của khu Kibera thôi, chứ chưa thực sự là cái khu Kibera đâu. Mọi người sẽ thấy ở đây người ta ít khi xài cái thớt để cắt rau củ lắm. Sẽ lấy cái tay và một con dao và cắt ngược vô trong như vậy. Nhưng mà Khoai thấy cách này là phải điêu luyện lắm mới làm được nha. Cỡ như Khoai làm hồi chắc là tay Khoai bị đứt quá. Người ta cắt ngược vô nguy hiểm lắm. Lực phải ổn định và phải kiểm soát được lực dao đều, nó mới không có bị đứt tay. Trời, tay của anh bị dao cắt đứt nhiều lắm mọi người. Cắt mỏng, ớt chuông nè mọi người.
You know how to cut them. Yeah. Because in my home I cooking a little bit. I cook a little bit. Yeah, I cook for myself. You're not married. Do you have kids, a wife? No, I single now. This is lemon. Yes. You just squeeze. Bạn sẽ dắt nước chanh vô trong thịt bò để mà nguyên một cái trái chanh lớn luôn. Just flatten the leather. Mọi người sẽ thấy cái nước ở trong đó toàn bộ chính là nước của nước chanh á, nguyên một cái trái chanh lớn luôn. Some garlic. Yeah. Tỏi. Khoai thấy bạn đang chùi cái bàn cho sạch để chắc là cán cái bánh chapati. Chúng ta có bột mì ở đây để mà làm chapati mọi người. Carrots. Carrots. Cà rốt bào nhuyễn sẽ được bỏ vô trong đây. Dầu ăn, oil. Make the salt. Rồi sẽ nhồi bột, dầu ăn và cà rốt lại chung với nhau. I cannot see the color of carrot. Yeah. You can see right now. Thêm dầu nữa. Và cái kết cấu dầu nó sẽ làm cho cái bột bánh nó sẽ hơi bóng bóng, ướt ướt nhẹ. Và nó sẽ hơi dai. Bạn sẽ bỏ đường vào trong ca. Một xíu muối cũng sẽ được bỏ vô đây. Đường và muối được trộn lại. Khoan nghĩ là bạn sẽ bỏ nước vô quậy. Rồi, quá chính xác luôn. Nước sẽ được quậy tan ra và nước hơi ấm nha. Nó có bốc khói lên luôn nè. Sau rồi quậy tan đường và muối lại với nhau. Và đưa cho bạn này nếm thử coi nó vừa chưa. I'm going to taste if there's enough sugar and Yes. and without. Enough. Enough. Rồi mình sẽ đổ hỗn hợp nước, muối, đường nó vô. Rồi nhồi tiếp. Định lượng chỉ mang tính tương đối rồi. Khoai thấy bạn không có cân đo đong đếm gì đâu. Chắc là sẽ nhồi tới khi nào, đổ nước tới khi nào mà bột nó vừa là được. Màu của cà rốt bắt đầu hiện lên dần dần. Nó sẽ có màu cam cam. Thường thì người ta làm có thể bỏ cà rốt hoặc không. Nhưng mà bỏ cà rốt vô ăn cảm giác nó tốt với sức khỏe hơn và nó có cái màu tự nhiên cũng đẹp hơn. Giống như là đang nhồi bột làm bánh mì. Cũng không khác lắm. Càng nhồi bây giờ nó sẽ càng ngày càng dẻo. Nhưng mà bí quyết để làm món bánh này là bột phải nhão nhão vậy mọi người. Nhưng mà để bột không bị dính tay thì mình sẽ thêm vào trong đây dầu ăn. Nhiều dầu ăn sẽ giúp cho bột càng ngày càng ngậm dầu và càng ít dính tay. Nhồi tới khi nào bột nó ngậm nhiều dầu. Khoai thấy cái này cũng gần giống như là roti. Mà ở roti thì người ta có thể dùng cả bơ để mà nhồi cái bột này. Khi mà bột nó ngậm bơ hoặc ngậm dầu thì bột nó sẽ trở nên rất là dai và người ta có thể cán mỏng hay là dàn mỏng ra giống như mấy cái bánh roti. Yes. Yes. Khi mà bỏ dầu vô thì mọi người sẽ thấy nó hết dính rồi. Bắt đầu là dễ nhồi hơn, nó không còn dính cái thau nữa. Can we change the oil to the butter? What? Can we put the butter in there? Butter. Water. Butter. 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 Yes. Yeah, we can. There are other ways also. Like you can use different ingredients. Yeah. At the same time, they will become chapati. Others will use pumpkin, eggs, milk. They mix everything. Yes. Yeah. Any other. Rồi bây giờ sẽ thêm dầu. Khi mà nó dính tay là sẽ phải bỏ dầu vô. Tự nhiên giờ cái hành học viên của giống như mình đang đi học nấu ăn mọi người, món nào mấy bạn cũng kêu là mình vô thử làm đi. Mình phải nhồi cho tới khi nào những cái sợi gluten bên trong đây nó hình thành và nó sẽ làm cho bột nó trở nên dai hơn và kéo được màng mỏng thì lúc đó mình có thể cán mỏng ra để làm được bánh chapati. Good job. Cuối cùng đã nhồi xong bột mọi người. Now we are going to okay. Yes. Also our Yeah. It's ready. Dạ. Bắp nở, mềm, thơm. Lá bí sau khi chúng ta đã luộc mềm thì sẽ vớt xác và bỏ hoàn toàn cái phần nước luộc luôn. Chỉ giữ cái phần xác này.
Mọi người đã đoán được lấy cái xác lá bí này để làm gì chưa? Khoai gợi ý nha, lá bí có màu xanh và nhiều chất xơ, và đó là lý do chúng ta giữ lại. Và bây giờ thì gần như những nguyên liệu cho bữa ăn ngày hôm nay đã được sơ chế xong. Chúng ta sẽ cùng nhau làm chapati, tinh bột chính cho bữa ăn ngày hôm nay. Ở Việt Nam mình đó là chắc cấm cái nồi cơm điện ăn là khỏe rồi mọi người. Ở bên đây là nội nhồi bột chapati này là cực lắm luôn. Đó là lý do mà trong siêu thị có rất là nhiều những cái chapati người ta nhồi bột sẵn, người ta đóng gói sẵn. Người dân chỉ cần đem cái bánh đó về rồi nướng lên là ăn được rồi. Và tất nhiên giá nó cũng mắc, cho nên là người dân lao động thì thường sẽ phải tự làm. Và chúng ta lại xài dầu để mà chống dính tiếp cái bánh này từ đầu tới cuối. Khoai thấy nhiều dầu quá chừng. Giờ mình sẽ cắt ra thành từng cục bột đều nhau, cuộn lại. Nhìn bạn Snyder cuốn từng cái lọn bột lại với nhau, làm cho Khoai cảm giác giống như mình đang làm mấy cái bông hồng từ bột vậy đó. Cái bánh lớn hay nhỏ là tùy vào sở thích của mình. Mình cuốn cái cuộn bột bự thì mình làm bánh bự, mình thích bánh nhỏ thì mình cuốn vừa nhỏ nhỏ thôi. Sau khi cuốn xong mình sẽ giấu cái mép bột đi, rồi mình rải miếng bột áo để cái cục bột của mình lên trên cho đừng dính. Rồi mình lại tiếp tục cuốn tiếp. Nếu mà thiếu thì lại lấy miếng bột bên đây cắt cuốn bù vô. Cục bột nó phải đều tay, tại vì cái bánh mình không thể nào làm cái bánh bự bánh nhỏ được, mình phải làm vừa đủ bằng cái khuôn của mình. Nhưng mà mọi người có đoán được vì sao mà chúng ta phải cuốn bột theo từng lọn vậy không? Có lý do hết trơn á. Là vì để tạo nên được kết cấu đặc biệt của bánh chapati, mình sẽ cầm cái lọn bột của mình và bắt đầu ép và cán dẹp nó ra. Những sợi gluten trong bột nó đang quấn thành những cái lọn tròn, bây giờ nó sẽ được cán mỏng ra. Và khi bánh chín, khi mình ăn á, thì bánh nó sẽ có những cái thớ bột mì đồng tâm. Và đây chính là lần nấu đầu tiên của cái bánh này. Bánh này phải nấu tới 2 lần nha. Lần đầu chúng ta chỉ cần nướng trên chảo thôi. Do you want to try? Yeah. No. I think you can do it better than me. Why? So like this. Nó dung chàng luôn. Thấy không? Square chapati. Wow. Mọi người sẽ nhìn thấy cà rốt nó lẫn những cái đốm đỏ đỏ ở trong cái lớp vỏ bánh của mình. Và đây chính là lần nấu thứ 2 của cái bánh này. Sau khi đã được nướng sơ qua lần 1, lần 2 mình đem để lên chảo và mình chế dầu lên trên mặt và áp chảo nó để nó có thể có cái mùi cháy thơm của dầu chiên. Lấy thêm một cái bánh nữa đè lên để mà có thể cách nhiệt, rồi mình lấy bàn tay xoay nhẹ cái bánh đó cho nó áp sát vào chảo. We smash them. Yeah. Khoai tây sau khi mà luộc chín, anh sẽ vớt riêng phần khoai tây ra, bỏ cái nước lại, chỉ lấy khoai thôi, dầm cho nhuyễn ra. Thơm quá, cái mùi khoai tây thơm thiệt đó mọi người. Rồi mấy cái rau luộc lúc nãy bỏ vô đây luôn để lấy cái màu xanh. Và cái món này nhìn nhiều chất xơ, tốt cho sức khỏe mọi người ơi. Bắp sẽ được bỏ vô trong đây luôn. Bắp này đã được luộc chín. Công nhận là cái món này nhiều chất xơ mọi người ơi. Chất xơ tới từ rau, từ bắp, rồi khoai tây cung cấp tinh bột. Món mà anh đang làm tên là mukimo, một cái loại tinh bột quen thuộc trong bữa ăn hàng ngày của người dân Kenya. Và mọi người có thể bắt gặp trên đường phố, trong các nhà hàng. Really good. Yeah. Very good. Anh lấy cho Khoai một cái muỗng khác để Khoai thử mọi người. Trời, thank you so much. Mời mọi người ăn với Khoai nha. Giống như là khoai tây nghiền, nhưng mà rất là thơm mùi bắp, và thơm cái mùi rau luộc đặc biệt mọi người. Thanh đạm hơn cái khoai tây nghiền nhiều đúng không? Chiên lại mọi người, sau khi hầm xong sẽ được chiên lại một lần nữa. Tính ra thịt bò này làm kỳ công ha. Hầm cho nó chín xong rồi bỏ qua chiên lại.
Thịt bò này mọi người có nhớ không? Hồi nãy bạn ướp với nước chanh với hành tím, sau đó hầm cho chín. Rồi bây giờ mình vớt ra, mình chiên lại. Kỳ công quá ha. Giờ tới cái khúc này mới hết hồn nè. Thịt bò sau khi được chiên lại cho cháy xém thì bạn sẽ bán mà múc thịt bò vô cái nồi nhỏ là khoai xỉu liền. So hot. Ủa, mình lại múc vào một cái nồi nhỏ nữa mọi người. Và chúng ta lại nấu tiếp. Wow, món này kỳ công thiệt á. Cái dầu mà chiên thịt bò lúc nãy bạn sẽ bỏ hành tím vô, gừng, ginger. Gừng và hành tím sẽ cùng nhau được phi thơm trong cái chảo dầu này. Chưa hết, chúng ta còn có một nguyên liệu nữa chính là tỏi. Và bây giờ chính thức tới cái công đoạn mà mình sẽ nấu chín những cái loại nguyên liệu mà mình đã cắt nhỏ lúc đầu. Nguyên liệu tạo mùi thơm chính là ớt chuông. Ớt chuông sẽ xào cho cháy xém dưới dầu. Nguyên liệu tạo độ chua và vị umami đó chính là cà chua chín còn giữ nguyên vỏ nha. Và lúc xào này lửa phải lớn cho nó cháy xém để tạo ra mùi thơm đặc trưng. Cà rốt bào sợi sẽ được bỏ vào đây cuối cùng, xào cho tới khi hỗn hợp này bắt đầu chín mềm. Rồi bạn sẽ bỏ thịt bò vô để nấu chung với lại cái hỗn hợp sốt cà rốt cà chua này của mình. Thật sự là món này Khoai thấy kỳ công á, nhiều công sức, nấu cũng lâu nữa. Khoai thấy ở đây á, mọi người sẽ nêm nếm chủ yếu là muối, không có nêm bột ngọt, và sẽ sử dụng những cái rau gia vị để mà tạo ra mùi hương của món ăn. Ở Việt Nam mình thì cỡ nào cũng phải có nước mắm, cũng phải có một xíu bột ngọt. Có thể không ăn bột ngọt, nhưng mà có thể phải có đường. Nhưng mà ở đây gia vị đơn giản lắm mọi người, chỉ muối thôi. Nó sẽ giống như là bò hầm, sền sệt, thơm, mùi hành. Bỏ thêm rau ngò nữa là xong. Wow, để trong cái nồi này và đậy nắp lại nó sẽ giữ ấm. Và món ăn cuối cùng mà bạn nấu ngày hôm nay chính là xào miếng rau cải với lại cà rốt để mà mình ăn kèm. Bây giờ thì gần như chúng ta đã nấu xong các món ăn, và phải công nhận là một cái mâm cơm chỉ có 2-3 món thôi, nhưng mà mọi người ở đây nấu rất là kỳ công, nhiều công đoạn phức tạp, nên thành ra là thời gian nấu rất lâu, 2 tiếng mấy, gần 3 tiếng đồng hồ. Nên là Khoai không biết nếu mà ai mà bận đi làm thì làm sao mà có thời gian để mà nấu một cái món ăn kỳ công và đầy đủ những cái bước như vậy. Ở đây mọi người sẽ không có bồn rửa chén, cho nên là nếu mà ăn xong sẽ phải gom vô trong cái thau như vậy, một hồi nữa sẽ đi ra ngoài rửa. Và bạn dọn lên trên những cái nồi giữ nhiệt ở đây. Chúng ta có 4 món ăn. Và chúng ta sẽ chuẩn bị món tráng miệng. Trái dưa gai. Nãy mua 2 trái. Nhìn nó như trái dưa leo lai với trái mãng cầu ha. Mãng cầu gai. In Kenya, you usually eat the fruit after the lunch? Yeah. Yeah. Always or sometimes? Sometimes actually it depends on. So it depends. But in rich family, they do. Yeah, usually in rich family. In rich families, most of the time. Yeah. The poor, most of the time, they only afford maybe one food per day. Yeah, And just people one food. Most of them they only eat once. Yes. Maybe at night, and maybe if you just get a breakfast and just something. But when you go to a rich family, that's why you will find that they have a buffet. Yes, a lot of this in the they table. Have meat, they have chicken, vegetable, fruits, juice. Yeah. Yeah. Mọi người để ý thì mọi người sẽ nhìn thấy những cái nồi này đều rất mới. Mấy cái dĩa này cũng gần như rất mới luôn. Và chúng ta chapati. Thường thì chapati người ta không cắt ra đâu, người ta sẽ để nguyên cái rồi lấy tay xé thôi. Nhưng mà Khoai thấy ở đây mấy bạn dọn dĩa dọn đĩa ra chắc là ngại Khoai không biết bóc tay á, nên là cắt nhỏ ra để ăn cho dễ. Wow. Rồi. Giống như
Rồi sau đó mình sẽ lấy một xíu cái There is our mukimo. Yeah. Một xíu mukimo vô. Mỗi món lấy một miếng vô dĩa. Hôm nay cũng được coi như là một bữa ăn thịnh soạn hả mọi người. Here's our beef. Yeah. Wow. It's the best food today. Yeah. Quá ngon, quá nóng, quá hấp dẫn. Đây là cái món ngon nhất ngày hôm nay. Also have Một cái loại rau cải xào lúc nãy nữa. Wow. It look like buffet today. yeah. Bon appetit. Bon appetit. Rồi mời mọi người ăn cơm. It's good. The beef is good. Mọi người ở đây thường có thể dùng tay phải để ăn hoặc là xài muỗng. Một miếng mukimo nè, rồi một miếng thịt bò hầm nè, ăn chung với nhau. You can take the water. Rồi mời mọi người ăn với khoai nha. Thank you. The beef so good. Yeah. Master chef. Master chef. Yeah. Thịt bò thơm. Có cái sốt trong cái thịt bò hầm này nè, nó chua chua thịt cà chua. Nó lại có cái mùi thơm của rau. Ngon thiệt luôn á. Một cái món ăn mà Khoa cảm giác là nấu mấy tiếng đồng hồ rất là xứng đáng. Khoa cũng rất là thích cái mùi ớt chuông trong này nữa, thơm. Mình có thể xài tay. Mình xé cái chapati ra. Tay đã rửa sạch nha mọi người. Sau đó mình sẽ bỏ miếng bò vô trong. Một miếng thịt bò, một miếng sốt. Rồi, thậm chí là mình có thể bỏ một miếng rau cải xào. Tất cả. Enjoy with us. I am on time. Yeah. Anh chủ vừa về mọi người. Nani aja kuja? Yeah. Wamdo. Namdo ubaka sehemu. Ukimwambia usiende hivi. Cái bánh chapati nó dai dai, thơm mùi bột mì. Ngon. Wow. How do you feel about the food today? Perfect. Yeah. Yummy. Look like a cucumber. Yeah. Yeah, somehow it looks like, but it is very like. Pineapple. Đây là lần đầu tiên anh ăn. The first time you try it. Hy vọng là anh sẽ thích. Okay. Again, cut it. You chew it. Tunakula yote mpaka ngozi. Yeah. All of this. Tunakula ni ngozi. Anh không biết cắt làm sao luôn mà. Here we go. It's weird. Tastes like water. Yeah. But it's I was expecting to be just like sweet, like Yeah. nice. Not good at all. Corn melon. How do you feel? A little bit sour. Wow. Sasa hii nini? Nhìn nó giống như là dưa leo lai với lại dưa gan, lai với lại mãng cầu gai. Cái mùi nó cũng mát mát giống dưa leo. Narudi ukata siku. Avocado iko wapi? Utakula avocado. Chua. Si watu wa avocado. Này mà Nó giống như mình ăn một cái trái dưa leo bị già mà nó có cái vị chua. na kumpatia ada ni. Mọi người từng ăn mấy cái dưa leo mà nó già mà cái hộp nó cứng á, là cái vị đấy gần giống như vậy, chỉ có điều là nó thêm vị chua thêm nữa. Cho nên á là cái trái này nhìn lạ, ăn thử cho biết, chứ Khoa vẫn thích ăn dưa leo hơn. Dưa leo ra dưa leo, chanh dây ra chanh dây,
mảng cầu gai là mảng cầu gai. Còn trái này nó giống như kết hợp giữa ba trái đó lại với nhau, mà nó không phải là kết hợp ưu điểm mọi người. Cái hột thì nó bự giống như trái dưa leo bị già, còn cái vị của nó thì cũng không quá chua như chanh dây, chỉ hơi chua lợ lợ. Bề ngoài giống mảng cầu gai nhưng cắt ra lại không giống, cho nên là khi mà ăn thì hơi bị thất vọng một chút. Chua thiệt, nó còn nhiều xơ nữa, không có ăn được bình thường. Coi mấy cái xơ của nó nè, giống như cái lớp xơ của cái trái chanh mà mình cắt ra vậy đó. Giờ thì ăn uống no say rồi mọi người, Khoai sẽ về lại nhà. Và Khoai có hẹn với mọi người ở đây là trưa mai Khoai sẽ quay lại đây để mà có thể khám phá nhiều hơn về cái khu này. Và có một bữa ăn tối ở đây nữa. Hẹn gặp lại mọi người ở ngày mai tại Kibera. Còn hôm nay thì no quá chừng rồi, không thể nào ăn tiếp được. Trời cũng chiều tối rồi. Cảm ơn mọi người đã coi tới đây. Mình là Khoai lang thang. Bye bye.